Xin chào các bạn. Để chăm sóc những cây hoa phong lan phát triển nhanh, hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới. Với cách chăm sóc đơn giản này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan có rất nhiều nụ hoa. Những nụ hoa phát triển nhanh, hoa giữ trên cành được lâu hơn, và nó giúp cho hoa lan luôn phát triển, nở nhiều quanh năm. Các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều dưỡng chất và dồi dào vitamin B, tốt cho hoa lan và những loài hoa khác phát triển. Chúng ta dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước. Các bạn sẽ đợi sau 2 giờ. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn tự nhiên và có chứa rất nhiều khoáng chất cần thiết, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Hãy dùng 1 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan có thể phát triển được tốt hơn, các bạn cần phải gỡ bỏ những chiếc lá vàng và những chiếc lá khô ở gần gốc. Vì khi độ ẩm tăng cao, những chiếc lá này sẽ sinh ra nấm và vi khuẩn. Nó sẽ làm ảnh hưởng đến rễ và lâu dần sẽ làm cho gốc cây rất dễ bị thối. Sau đó hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ khô. Vì những rễ này nếu các bạn để lại thì nó sẽ sinh ra nấm. Và những cành khô này chúng ta cũng cắt bỏ. Khi những bông hoa trên cành đã không còn, hoặc là hoa đã bị héo khô như thế này, các bạn nên gỡ bỏ. Để nó sẽ tập trung dinh dưỡng, giúp cho những phần này được hồi sinh những chùm hoa mới. Khi các bạn làm cách này thì dinh dưỡng sẽ tập trung, giúp cho cành hoa phát triển nhanh hơn. Và những cành hoa như thế này các bạn cũng sẽ cắt, và nó sẽ giúp cho những phần này được hồi sinh rất nhanh những cành hoa mới ngay tại đây. Khi các bạn thấy chất trồng khô và rễ có màu trắng thì chúng ta sẽ tưới nước vào đây. Nó sẽ giúp cho rễ và chất trồng hấp thụ được nước, và phân bón sẽ hấp thụ qua rễ rất nhanh. Các bạn sẽ đợi cho nước ngấm vào rễ và chất trồng. Và cách làm này sẽ giúp cho phân bón hấp thụ rất nhanh qua rễ.
Sau 2 giờ và nước đã nguội hẳn, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và bây giờ gạo đã có rất nhiều dinh dưỡng. Các bạn sẽ cho nước gạo này vào chung. Và phần này chúng ta sẽ không sử dụng. Và bước thứ nhất, các bạn hãy sử dụng nước này. Chúng ta hãy làm sạch những chiếc lá. Và đây là chất hữu cơ rất an toàn. Nó sẽ giúp cho mọi loài hoa lan phát triển được rất nhanh. Nếu như những cây hoa lan của các bạn bị thối lá, chúng ta có thể cắt bỏ phần thối và dùng bột quế bôi vào đây. Và hãy đợi cho những phần này lành hẳn thì các bạn mới tưới nước được. Vì khi những cây hoa lan bị tổn thương, nếu chúng ta tưới nước liền thì cây sẽ dễ bị thối nhụy. Khi đã sử dụng trên một cây thì các bạn có thể bỏ để tránh sự lây lan từ cây này sang cây khác. Các bạn có thể làm điều này mỗi tuần một lần. Và những cây hoa lan của các bạn sẽ được phát triển rất nhanh. Cây sẽ xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Cà phê và gạo nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, và đây đều là những chất hữu cơ. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn. Và những cây hoa lan sẽ có mặt dưới rất xanh, rất khỏe, cứng cáp hơn. Rất có lợi cho những cây hoa lan có lá bị vàng, thì nó sẽ được xanh lại và phát triển rất tốt. Nếu hoa lan của các bạn bị kém phát triển thì các bạn nên dùng loại phân bón hữu cơ này. Cây sẽ điều hòa và phát triển rất tốt. Đây chính là nguyên nhân đã cản trở quá trình trao đổi chất của cây. Các lỗ khí khổng sẽ không được mở ra, dẫn đến những cây hoa lan này rất khó hấp thụ các dưỡng chất từ không khí và phân bón. Và bước kế tiếp, các bạn hãy dùng nó để phun trực tiếp lên những cây hoa lan này. Khi những chiếc lá được sạch thì phân bón sẽ rất dễ dàng hấp thụ. Điều này rất có lợi cho mọi loài hoa lan phát triển nhanh. Các bạn nên áp dụng vào buổi sáng. Chiều lá sẽ khô lại và cây sẽ phát triển được rất nhanh. Các loại côn trùng như là nhện, riệp hoặc là bọ trĩ nó sẽ không còn trên những cây hoa lan này.
các loại nhện, điệp hoặc những loại côn trùng khác thường bám vào dưới mặt lá này. Các bạn sử dụng loại dinh dưỡng này sẽ bảo vệ rất tốt. Nó chính là phân bón hữu cơ rất an toàn. Nếu như những phần này chưa khô thì các bạn không được dùng nước này để chúng ta phun trực tiếp vào đây, vì nó sẽ tạo ra thối nhũng ở những chiếc lá. Và bước kế tiếp, các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ phát triển rất tốt. Và hãy để trong 20 phút. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển và hồi sinh rất nhanh. Với những loại phân bón này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì phân bón hữu cơ, cây hấp thụ chậm nhưng sẽ phát triển rất bền. Và cũng từ cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh hơn, khỏe hơn. Và rễ phát triển rất tốt và rất khỏe. Một loại phân bón rất tốt để các bạn có thể chăm sóc cho những cây hoa lan phát triển nhanh hơn. Luôn có những lựa chọn về phân bón, nhưng đây là phân bón hữu cơ nên chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Trên kênh mình có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn và có chia sẻ nhiều cách để các bạn có thể lựa chọn những cách cho riêng mình. Và nó sẽ khiến cho những cây hoa lan yếu ớt nó vẫn phát triển và hồi sinh rất nhiều rễ khỏe. Và điều này sẽ giúp cho những cành hoa phát triển nhanh. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Và điều này sẽ giúp cho chúng ta có được những cây hoa lan rất nhiều hoa nở rộ, nụ hoa phát triển nhanh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.